Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Xôi cốm vừa mới nấu xong nó thơm ơi là thơm luôn. Thơm cái mùi nếp non á, ngậy ngậy. Sau khi mà xôi nấu xong á, em đem ra em bày ra cái dĩa như thế này. Thì mình sẽ cho hạt sen lên nè, tất cả những cái hạt sen và dừa này đã làm chín và mình xên lên rồi nè. Cho nên là mình cho vào sau không vấn đề gì ha. Anh chị cũng có thể cho vào trong cái nồi mình trộn mình hấp lại luôn, nhưng mà làm vậy mình đảo là nó nát hạt sen, nó xấu, nó không có đẹp. Đó, cho cái dừa xên lên nè, nhìn nó trong, nó dẻo, ăn nó giòn giòn béo béo. Đậu xanh nè, đậu xanh xay nhuyễn là rắc lên. Và anh chị có thể ăn kèm với lại muối đậu tùy theo vùng miền nha. Cái này thì tùy sở thích thôi, mình có thể bỏ vào hoặc có thể là không. Nói là xôi cốm nhưng mà nó phải kết hợp với lại hạt sen. Hạt sen thì đã được xên đường lên rồi, nó có cái vị ngọt thanh và nó bở, nó bùi. Cùng với lại dừa rám cũng xên lên, nó trong veo luôn mà nó giòn, nó có cái độ giòn, thơm, béo, ngọt nhẹ thôi. Xôi cốm khi mà ăn vào nó có cái độ dẻo mà nó dai, giống như là anh chị nhai cái viên kẹo dừa vậy đó. Nó dai nhưng mà nó không có ngọt như kẹo dừa đâu, nó thơm, nó bùi và nó béo. Phải nói là nó ngon cực kỳ luôn. Trước tiên thì em sẽ đi nấu nước cốt dừa. Ở đây em có 1/2 chén nước cốt dừa là 100g nè. Nước cốt dừa nguyên chất luôn ha. Hoặc là anh chị có thể dùng nước cốt dừa lon đều được. Rồi em thêm vào đây một muỗng canh đầy đường 20g. Chần thêm chút xíu siêu muối nữa để cho nó đậm đà. Nấu nhỏ lửa cho tan đường, không để sôi nhé. Nó sôi là cái này nó sẽ bị mùng con á, không ngon và không thơm nữa đâu, nó sẽ mất đi cái độ béo. Nước cốt dừa này em nấu đã nóng lên và tan đường rồi nè. Bây giờ em tắt bếp luôn nha. Em sẽ đem ra trộn vào với cốm luôn. Để nóng như thế này mình trộn vào luôn ha. Ở đây em có 200g cốm dẹp. Thật ra thì cái cốm này người ta đã làm nó chín rồi, nhưng mà bây giờ nếu mà mình ăn thử thì nó có cái độ giòn và nó cứng ha. Để trở thành một cái món xôi cốm thì mình phải sơ chế qua vài cái công đoạn nữa mới được. Cái nước cốt dừa mà em mới nấu xong nè, em sẽ trộn vào đây, mình cho vào từ từ thôi nha. Nó đang nóng như thế này mình trộn luôn ha. Chút một thôi anh chị ạ. Rồi em trộn vào đây 1/2 cái nước cốt dừa này thôi ha. Còn lại cho vào trong nếp. Trộn nhiều quá là nó ướt thì cái cốm này nó sẽ mềm quá cũng không ngon. Cái độ ẩm chỉ đủ làm cho cái hạt cốm nó dẻo ra là được rồi. Đều lên rồi thì bây giờ mình sẽ đậy nắp mình ủ ở đây cho hạt cốm nó mềm ha. 100g cùi dừa rám nè, sau khi mà đã sơ chế sắc sợi ra như thế này rồi á, và em rửa sạch rồi thì em ướp vào đây 30g đường cát. Xóc cho đều lên và để cho nó thấm ha, tan hết đường ra là được. Cốm này ủ được một lúc rồi thì em đưa ra em trộn lên ha, mình trộn lên cho nó rời ra và mình trộn lên để cho nó thấm được đều hơn á, nó sẽ dẻo đều á. Có cái nước cốt dừa ở đây một lát nữa nó dẻo, nhưng mà cái hạt cốm nó sẽ rời ra từng hạt, nó không có dính vào với nhau. Giờ nở hơn hồi nãy rồi nè. Mình sẽ cho thêm vào đây miếng nước cốt dừa nữa đi. Rồi trộn lên rồi em lại tiếp tục ủ vào đây một lúc nữa. Ở đây là 400g nếp, em vẫn xài nếp sáp ngỗng nhá, anh chị có thể dùng nếp bắc. Cái nếp này thì em ngâm 4 tiếng nè, có thể ngâm 1 tiếng bằng nước ấm nha. Và cái nước cốt dừa hồi nãy còn lại nè, em cho vào đây luôn. Nếp thì em ngâm xả sạch và để ráo rồi. Trong nếp này em cũng dàn vào đây tí xíu muối nha, bởi vì cái lượng nếp này nó ít á. Trộn đều lên rồi thì cho vào hấp luôn thôi. Em dùng một cái khăn để lót ở dưới sừng nè. Lượng xôi ít lắm cho nên là anh chị có thể dùng cái nồi cơm điện để mình hấp cũng được cho nó tiện. Em khơi một cái lỗ ở giữa cho xôi nó chín đều ha. Và bây giờ thì mình phủ khăn lên, và cái khăn này trước khi mà cho lót vào đây là em đã xả nước vắt ráo ha. Bây giờ anh chị để nấu cho em 30 phút nha. Ở đây em có 150g hạt sen tươi. Anh chị mua lựa cái loại hạt sen già đó thì ăn nó sẽ bùi và nó ngọt, nó thơm hơn.
Cái màu nó ngà ngà như này nè, là hạt sen già lắm nè. Cái này á, mua về mình đông đá sử dụng được lâu lắm. Bây giờ em đem luộc lên nha. Khi nước đang lạnh là mình bỏ vào luộc luôn. Mình cho thêm vào đây chút xíu muối. Hạt sen em luộc nó bắt đầu sôi rồi á, thì anh chị giảm lửa giùm em ha. Giảm lửa nhỏ thôi á, để cho nó sôi, nó chín sen mà nó không có bị nứt đôi cái hạt sen ra. Đây là hạt sen tươi cho nên em luộc chừng 10 phút thôi, rồi thì em thử em thấy nó cũng chín vừa đến rồi đó. Bây giờ thì em sẽ tắt bếp đi và mình đậy nắp lại, mình ủ ở đây ha. Em ủ thêm 10 phút nữa. Nãy giờ em nấu được 30 phút nó chín rồi đó, em xới lên nha. Thông thường á thì anh chị rưới thêm đây chút nước á thì nó sẽ nhanh chín và nó chín mềm hơn. Nhưng mà nếu mình để nước vô như vậy á thì ăn cái xôi nó nhạt, nó không ngon đâu. Cho nên em sẽ nấu thêm chút xíu nữa, kệ tốn ga một tí, nhưng mà cái xôi ăn nó ngon, nó đậm đà hơn. Xới cho đều lên nè, rồi thì mình nấu thêm lần nữa. Đậy nắp lại và nấu thêm 30 phút nữa giùm em nha. Dừa em ướp với đường nè, nó tan xong rồi em đem đi em sên. Sên cho nó rút hết cái nước này, nó cạn nước và nó trong cái miếng dừa là được. Rồi em sao cho nó ráo nước và trong cái miếng dừa là được. Em tắt bếp đi và để cho nó nguội nè. Như này là được rồi nè. Hạt sen cũng vậy, em đem em sên giống như dừa đó, mình sên cho nó ráo nước cho nó thấm đường vào trong cái hạt sen là được. Đậu xanh thì em hấp chín rồi nè, bây giờ nó nguội rồi em cũng đem đi xay luôn. Đó, nó rời ra như thế này, nhìn nó rất là khô nhưng mà nó mềm tơi luôn. Để cho vào trong cái cối này để xay luôn nhé. Tơi mịn xốp luôn ha. Nếu đậu xanh mà anh chị lỡ hấp nó hơi bị ướt thì mình bỏ cái chỗ ướt ra, mình đừng có lấy vào đây. Để xay nó mới tơi được. Và dùng cái cối này xay nha, không dùng máy xay sinh tố. Máy xay sinh tố xay không được đâu, nó bét á. Cái cối này em thấy xài được á, nó tiện mà xài nó bền nè. Nhà em là sử dụng nhiều á, em hay xay gấc để nấu xôi bán á, bền phết đấy chứ. 50g đậu xanh ha anh chị ha. Nồi xôi em nấu được đúng 1 tiếng rồi kể từ khi mà mình bắt lên nè. Xôi bây giờ nó chín rền rồi nè anh chị. Em xới nó lên ha. Xới nó lên rồi thì mình đưa ra mình trộn cái cốm vô nè. Đó, bây giờ trộn vô nè. Trộn cho nó đều lên xong rồi thì mình cho vào mình hấp lại. Hấp lại cho nó nóng lên thôi là được nha. Xôi cốm vừa mới nấu xong nó thơm ơi là thơm luôn. Thơm cái mùi nếp non á, ngậy ngậy. Sau khi mà xôi nấu xong á, em đem ra em bày ra cái dĩa như thế này. Thì mình sẽ cho hạt sen lên nè. Tất cả những cái hạt sen và dừa này đã làm chín và mình sên lên rồi nè. Cho nên là mình cho vào sau không vấn đề gì ha. Anh chị cũng có thể cho vào trong cái nồi mình trộn mình hấp lại luôn. Nhưng mà làm vậy mình đảo là nó nát hạt sen, nó xấu, nó không có đẹp. Đó, cho cái dừa sên lên nè. Nhìn nó trong, nó dẻo, ăn nó giòn giòn, béo béo. Để hạt sen, để dừa lên rồi ấy, thì anh chị rắc đậu xanh nè, đậu xanh xay nhuyễn là rắc lên. Và anh chị có thể ăn kèm với lại muối đậu, tùy theo vùng miền nha. Cái này thì tùy sở thích thôi, mình có thể bỏ vào hoặc có thể là không. Đó, cái hạt sen nó nở, nó cười ra nhìn xinh chưa. Hạt sen thơm và nó có cái vị ngọt thanh rất là ngon luôn, nó bùi béo. Xôi cốm á, nó có cái độ dai và nó béo, thơm cái mùi nếp mới á, quyến rũ lắm. Thì món ăn này để dành cho các cụ ngồi uống thưởng trà mà râm ran nói chuyện rồi ăn thì thú vị lắm nè. Dừa rám á, giòn giòn sật sật, cái vị ngọt của nó vừa thôi, không ngọt nhiều đâu. Và nó cũng hơi béo béo thôi, ngon lắm luôn á. Thì em vừa mới chia sẻ đến anh chị cùng các bạn món xôi cốm nè. Anh chị có thể không nấu xôi và mình ủ xôi rồi mình trộn lên mình ăn cũng rất là hấp dẫn luôn. Nói là xôi cốm nhưng mà nó phải kết hợp với lại hạt sen. Hạt sen thì đã được sên đường lên rồi, nó có cái vị ngọt thanh và nó bở, nó bùi. Cùng với lại dừa rám cũng sên lên, nó trong veo luôn mà nó giòn, nó có cái độ giòn, thơm, béo.
Xôi cốm khi mà ăn vào nó có cái độ dẻo mà nó dai, giống như là anh chị nhai cái viên kẹo dừa vậy đó. Nó dai nhưng mà nó không có ngọt như kẹo dừa đâu, nó thơm, nó bùi và nó béo. Phải nói là nó ngon cực kỳ luôn. Vâng, thì em cũng rất là cảm ơn cô chú, anh chị và các bạn đã theo dõi cái món xôi cốm mà em vừa mới chia sẻ đây. Kính chúc cô chú, anh chị và các bạn thực hiện món xôi cốm ăn ngon và vui vẻ nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau của kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu.